Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này Hana xin chia sẻ với cả nhà mình cách làm bánh giò cấp tốc. Không cần hấp, không cần lá chuối, cũng không cần khuôn. Nhưng mà bánh làm ra thành phẩm rất là ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ lấy 40g nấm mèo cho vào tô. Sau đó thêm vào 500ml nước ấm. Mình sẽ ngâm khoảng 15 phút cho nấm mèo nở. Trong khi chờ nấm mèo nở thì mình sẽ cắt nhỏ một củ hành tây. Sau đó thêm vào 200g thịt heo băm nhỏ và trộn đều. Nấm mèo sau khi ngâm nở thì mình sẽ đem rửa thật sạch và mình sẽ thái chỉ. Phần nguyên liệu làm nhân mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp ở lửa vừa. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho vào 1/2 muỗng canh hành tím băm và phi thơm. Sau đó cho phần nấm mèo vào, mình xào khoảng 2 phút. Mình xào nấm như vậy để khi ăn thì không bị hôi mùi nấm. Nấm sau khi xào xong thì mình sẽ cho ra ngoài tô và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, mình sẽ thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho vào 2 muỗng canh hành tím băm. Mình cũng phi thơm phần hành tím. Sau đó mình sẽ cho vào 1/2 muỗng canh nước mắm đảo đều và cho phần thịt trộn hành tây vào. Mình xào cho đến khi hành và thịt chín hoàn toàn. Khi thịt đã chín hoàn toàn thì mình cho trở lại phần nấm mèo vô và đảo đều. Nêm vào 1/2 muỗng cà phê đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ xào thêm 2 phút nữa. Và cuối cùng mình sẽ thêm vào 1/2 muỗng cà phê tiêu xay rồi tắt bếp. Để làm phần bột thì mình cần có 750ml nước súp gà. Đây là phần bột Hana sử dụng. Mình sẽ sử dụng tinh bột đậu xanh để làm phần bánh giò hôm nay. Hana lấy 100g tinh bột đậu xanh cho vào tô. Thêm phần nước súp gà vào khuấy đều và mình sẽ lượt qua rây cho bột mịn.
Mình sẽ để khoảng 20 phút cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nở thì mình bắt một son nước sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ đặt son bột lên và khuấy cách thủy cho tới khi bột sệt lại và trong hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn, mình sử dụng phương pháp khuấy cách thủy này thì không sợ bột dính vào đáy nồi, giống như mình khuấy trực tiếp trên lửa. Và rất là dễ làm. Mình sẽ khuấy phần bột này khoảng 10 phút cho tới khi bột sánh lại và trong thì thêm vào 1/2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ khuấy đều thêm 1 phút nữa để bột mịn hoàn toàn. Và mình tắt bếp chuẩn bị đi tạo hình bánh. Cô bác, anh chị và các bạn, mình nhớ vẫn để son bột trên nồi nước nóng. Việc làm như vậy sẽ giúp cho bột không bị khô và mình tạo hình dễ dàng hơn. Cô bác, anh chị và các bạn, mình có thể sử dụng bất cứ vật dụng gì mình có để tạo hình bánh. Hana sử dụng khuôn hoa hồng có đường kính khoảng 6 cm. Mình sẽ múc 1 muỗng canh bột cho vào khuôn tráng đều. Sau đó thêm vào 1 muỗng canh nhân. Dùng muỗng nhấn nhẹ cho nhân dính vô bột. Và thêm 1 muỗng canh bột lên trên dàn đều. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Sau khi tạo hình xong thì mình lấy màng bọc thực phẩm, mình che bột lại để tránh cho bột bị khô. Và mình để cho bột nguội là mình có thể dùng được. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi để nguội. Bánh nhìn rất là trong và rất là đẹp mắt. Thành phẩm thì ăn rất là giòn, không bị ngán giống như bột gạo. Phần nhân thì rất là đậm đà. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.